Chào mừng các bạn quay trở lại với một khu chiến trường nóng bỏng hiện nay. Đó là thành phố Kharkiv của Ukraine. Trong mỗi cuộc chiến tranh, những người thua cuộc đầu tiên là những người dân thường. Điều này càng được thể hiện rõ hơn ở Ukraine bởi quốc gia này vẫn là một trong những quốc gia nghèo nhất châu Âu. Ở nhà thờ này, các sơ đang chuẩn bị một bữa ăn thiện nguyện cho những người, chủ yếu là người già, có thể là những người vô gia cư, những người nghèo. Họ xếp hàng bên ngoài này và để vào nhận một suất ăn, một tuần chỉ 2 lần. Бабушка у меня больная лежит. Даже. Ты знаешь, как ее парализовала? А где она? А? Где она делали? Да. Нас тоже надо лечить. Иван, дай Бог здоровья. Và mỗi người nhận một suất ăn cũng không nhiều lắm, rất là nhỏ. Chỉ là một cái hộp, hai cái hộp, một hộp là một hộp súp, còn một hộp là hộp mì. Ăn nếu mà người to khỏe thì ăn không chắc đã đủ no. Và trong đây cũng có một số người trẻ nữa, còn lại đa số là người già. Và bây giờ chúng ta sẽ trò chuyện với lại cái chú này một chút. Вкусно? Попробуйте, возьмите. Спасибо. Не, а что вы не берете? Кушайте. А, вы ели, да? Да. А вы откуда? Я? Да. Я недавно освободился, батя, понял? С Луганского СИЗО. А где семья? Семья? Семья там рубежем. Там за рубежем. А где? В какой стране? Это Луганская область. À, Luhansk Oblast. Да, да. Như các bạn thấy thì chú này chú bảo là gia đình chú hiện nay đang ở nước ngoài. Nước ngoài ở đây không phải một nước nào khác mà là khu hoặc là gọi là quận hoặc là vùng Lugansk. Lugansk thực ra là một vùng lãnh thổ của Ukraine đã bị Nga chiếm đóng. Và bây giờ bác nói một cách dõng dạc rằng là gia đình tôi bây giờ đang ở nước ngoài. Хочу чая купить, а денег нема. Хотя бы хоть бы 20 рублей кто-то дал, никто не дает. 20 рублей это не дети. Я имею гривен. Так что... Đây là một nhà hát ở thành phố Kharkiv, trong kiến trúc rất là cổ cũ kỹ. Những buổi diễn vẫn diễn ra, mặc dù không nhiều. Ví dụ ngày 20 tháng 6 sẽ có một cái buổi khả năng lên một ca sĩ của một ca sĩ nào đó. Chỉ có 1, 2, 3, 4 cái tấm biển quảng cáo. Đây là phần kiến trúc bên trong, hoặc là đây là phần kiến trúc, một phần kiến trúc bên ngoài của cái nhà hát này. Chúng có gì đó rất là Liên Xô, rất là thô, đặc trưng. Cái tòa nhà này có thể tìm thấy ở khắp nơi, ở các nước thuộc Liên Xô cũ. Nhưng mà có gió cũng khá là thú vị. Mỗi giai đoạn, mỗi quốc gia đều có một cái kiểu kiến trúc, một cái kiểu văn hóa truyền thống riêng. Do vậy mà cũng là một cái điều khá là hay, đúng không? Đây là một khu trung tâm nữa ở thành phố Kharkiv. Ở đằng xa kia là một cái nhà thờ rất là đẹp. Còn ở giữa trung tâm này là một cái trụ, một cái bên trong đó là những bao cát. Cái này là ngày xưa quân đội Ukraine đã dùng vào các mục đích quân sự. Bây giờ họ đánh đống ở đây, khả năng một lúc đó có thể dùng lại, có thể cần lại.
Và xung quanh đây thì cuộc sống vẫn diễn ra bình thường. Các cô gái trẻ Ukraine rất là xinh đẹp. Còn đằng xa kia là phong cảnh của những con phố ở thành phố Kharkiv. Rất thoáng đãng, rộng rãi, xanh đẹp, sạch sẽ. Công viên Taras Shevchenko và những người công nhân ở đây vẫn đang miệt mài trang trí cho công viên bằng những cái hình bằng hoa. Công viên tên là công viên hiện nay cũng khá đông người đi dạo trong đây, và công viên rất là đẹp, trang trí rất là nhiều hoa sặc sỡ, rộng rãi, thoáng đãng và sạch sẽ. Còn ngay ở dưới này các bạn biết là cái gì không? Là một cái trụ, cái cột rất là cao, ở bên trong đó là những bao khả năng là bao cát để làm nhiệm vụ là ngăn quân Nga, chắc chắn là như vậy. Đây là những tấm áp phích với dòng chữ Igor Terkhov. Ông Igor Terkhov là thị trưởng thành phố Kharkov, và ở dưới là dòng chữ Kharkiv vẫn còn sống và vẫn lao động. Đây với ý nghĩa rằng là trong năm chiến tranh vừa qua thì Kharkiv là một trong thành phố bị phá hủy nặng nề nhất của Ukraine. Do vậy mà công cuộc tái thiết vẫn đang diễn ra rất là nhanh chóng và khẩn trương. Có rất nhiều công trình đã bị phá hủy và bây giờ đã được tái thiết, đang được sang sửa lại. Ngay bên cạnh quảng trường độc lập là trường đại học tổng hợp của thành phố Kharkiv. Chắc chắn một điều rằng ở nơi đây đã có rất nhiều thế hệ các cô chú, các anh chị Việt Nam ngày xưa đã theo học ở Liên Xô đã từng học ở đây. Tòa nhà rất là rộng và cũng rất là cổ kính, mang đậm kiến trúc của Liên Xô ngày xưa. Đây là 3 bức tượng của 3 người đã từng đoạt giải Nobel, đó là Ilya Menchnikov, Lev Landau, Simon Kuznets.
Hy vọng là các cô chú hoặc các anh chị nào mà đã từng học ở đây khi đi xem những hình ảnh này có thể có nhớ lại những cái ngày, tháng ngày tươi đẹp của sinh viên ở thành phố Kharkiv này. Cái trường đại học này rất là rộng và ngay bên cạnh là bức tượng là mô tả, có khả năng là mình không chắc chắn 100%, nhưng mà khả năng là mô tả những chiến sĩ chuẩn bị lên đường bảo vệ Tổ quốc trong cuộc chiến tranh 941 và 945. Và đây có cô sinh viên đang tạm biệt người yêu hoặc là tạm biệt chồng để trước khi anh ta lên đường. Ở đây vẫn là những cái tòa nhà của trường đại học đó. Trường đại học ấy thực ra là còn một tòa nhà nữa đối diện. Còn ở giữa này, bên kia là cái tòa nhà đối diện, còn ở giữa là cái công viên không quá rộng nhưng mà khá là xanh tươi và đẹp. Còn đây có một cái triển lãm nho nhỏ. The war is not over yet. Chiến tranh vẫn chưa kết thúc. Đây là triển lãm tội ác của Nga đối với các phương tiện thông tin đại chúng ở Ukraine. Đây là hình ảnh của những nhà báo, những phóng viên đã tử nạn trong cuộc chiến tranh vẫn đang diễn ra. Đây một góc con phố, một nơi có trường đại học. Ngay bên cạnh đó là một bến xe tàu điện ngầm. Cái cửa vào của bến này bây giờ đã bị chặn, không được cho vào nữa. Và nơi đây đã từng là cái nơi mà người ta xây dựng chiến hào để chiến đấu. McDonald's cũng đã bị hư hỏng và đóng cửa. Proceed to the nearest shelter. Don't be careless. Your overconfidence is your weakness. Chuông báo động lại vang lên khắp thành phố, bạn thấy không? Nhưng mà không thấy ai chạy trốn để đi tìm hầm trú ẩn cả. Các bạn thấy đây, ai cũng đỉnh đường, cũng thư thái đi như bình thường, coi như không có gì xảy ra cả. Có thể họ đã quen với việc này rồi, họ thấy rất là bình thường. Вы не боитесь? Не боитесь? Мы не боимся, мы здесь живем уже 1,5 года, что нам бояться? Метро. Метро. Я не боюсь. Я тоже не боюсь. Нет. У вас есть этот канал? Такой Нет, канал? нет. И они пишут, горизонт чист, то есть не летят здесь. А, Не будет.
Какой это канал? News. ТНК News. Хорошо. ТНК News. Это Спасибо. может быть по области, но не в Харькове. Не в Харькове. Так что дышите спокойно. Спасибо. RTN News, да? ТЛК News. Посмотрите внимательно. ТНК News. Вот это, да? Да. Окей, спасибо. Nhưng mà thấy thì còi cảnh báo cứ kêu, còn đâu ai làm việc gì thì cứ tiếp tục làm việc đó thôi. Vừa nói chuyện cô kia thì cô bảo là khả năng là ở đâu đó ở trong cái tỉnh Kharkov này chứ không phải là ở trong thành phố này. Do vậy mà mọi người vẫn rất là bình thường, thư thái, coi như không có gì xảy ra cả. Nếu người dân thì không sợ thì chắc là mình cũng không sợ. Tiếp tục để khám phá. Các bạn thấy mọi người vẫn hoạt động bình thường, vẫn đi lại bình thường. Ai làm việc gì vẫn tiếp tục làm việc đó, chứ không hề bất kỳ có một cái động thái nào chạy trốn hay là sợ hãi cả. Chung là mọi việc vẫn diễn ra hết sức bình thường. Thì mình cũng tỏ ra bình thường thôi. Đây là trong công viên Shevchenko và bây giờ là tầm buổi chiều tối. Thậm chí mọi người còn ra đường nhiều hơn nữa. Tại vì trong công viên này có vẻ bây giờ rất là nhộn nhịp. Và đây là cuộc sống của người dân Kharkiv vào thời chiến. Có vẻ như mọi người đã quá quen với những cái thông báo, cảnh báo như vậy rồi, cho vậy mà không ai thèm để ý. Your overconfidence is your weakness. Attention. Air raid alert. Proceed to the nearest shelter. Don't be careless. Your overconfidence is your weakness. Lại có còi cảnh báo. Nói thật chứ bảo không run thì cũng không đúng. Nhưng mà thấy mọi người ở đây vẫn bình thường, bình thản. Mà hơn nữa là đây làm gì có chỗ nào mà để trú. Không có cái hầm, không có hầm gì hết, không có một cái gì hết. Nếu mà cùng lắm thì chạy vào một cái ngõ, một cái nhà nào đó đứng thôi, chứ còn đâu chẳng có cái hầm nào để chạy vào trú ẩn cả. Xung quanh đây cũng chẳng có một cái tàu điện ngầm nào để có thể chạy xuống. Tôi cứ đi tiếp vậy. Cho các bạn xem phong cảnh xung quanh phố phường ở thành phố Kharkiv. Các bạn thấy đây mọi người vẫn đi lại bình thường, nhưng không có gì xảy ra cả. Đường phố rất là thông thoáng rộng. Ví dụ con phố này có những 5 làn. Các bạn có biết ở trong cái chợ này mình tìm ra một cái quán của Việt Nam.
ở đây chủ là người Ukraine bán tất cả các cái đồ của Việt Nam đây. Ở đây có phở bò, phở gà. Ở đây có một bánh phồng tôm. Tuy nhiên là hiện nay thì là họ không bán các loại đồ ăn Việt Nam. Bây giờ chúng ta sẽ hỏi vì sao. Это вьетнамский ресторан, да? Был, да. А, был. А почему? Потому что когда началась война, уехали ребята и готовить вьетнамскую кухню некому. А, значит, что сейчас нет вьетнамской кухни? Нет. К сожалению. Мы просто хотим сохранить место для вьетнамской кухни. Ее очень любят в нашем городе. И когда вернутся ребята, они начнут опять всех радовать. Ну, я думаю, что они вернутся. И, конечно, конечно. Може, они вернутся. Конечно. Спасибо большое. Và nếu không đồ ăn Việt thì có thể thử món Ukraine, đúng không ạ? Đây là món món súp borscht, món mình rất thích ăn. Và để đáp lại cái sự nhiệt tình và sự tốt bụng của cô chủ quán này thì mình sẽ ăn một món này. Bây giờ chính xác là 21 giờ 17 phút tối. Như các bạn biết thì ở châu Âu về mùa hè thì trời tối rất là chậm, rất là lâu. Khoảng tầm 9-10 giờ trời mới tối hẳn như thế này. Và mình vừa ăn tối về, bây giờ đang trên đường về nhà. Kể từ cái lúc mà cái tín hiệu cảnh báo vang lên ấy, đến bây giờ đã khoảng tầm 3 tiếng đồng hồ rồi. Tuy nhiên hiện nay tín hiệu cảnh báo vẫn chưa hết, có nghĩa là ở đâu đó vẫn còn xảy ra đánh nhau, vẫn còn có những hiểm họa từ tên lửa. Tại vì mình lúc nào cũng phải túc trực hai cái ứng dụng này để xem tình hình như thế nào. Thì các bạn có thể thấy là cả hai cái ứng dụng đều cho thấy là ở thành phố, ở cái vùng Kharkiv này vẫn còn hiểm họa. Đây là cái app thứ nhất. Và cái app thứ hai, tức là cái tín hiệu cảnh báo vẫn còn có giá trị. Và lẽ ra như vậy là bây giờ theo đúng cái khuyến cáo của cái app này là phải đang ở trong hầm trú ẩn, phải đi tìm một chỗ nào đó để tránh. Nhưng mà bây giờ mình mới đang trên đường về nhà. Nói chung thấy mọi người bình thường thì mình cũng tỏ ra bình thường. Và phố xá ở đây bây giờ thì vắng vẻ, ngoài một số xe ô tô chạy đi chạy lại thôi, chứ còn đâu là không có một ma nào đấy hết, không có bóng người nào cả. Phố rất là rộng nhưng mà không có ai hết, vắng vẻ. Và các cửa hàng hai bên này tất nhiên là cũng đóng cửa. Có khả năng là họ đi nánh lạn còn chưa về. Hai bên đây có một cửa hàng hoa còn mở, một ngoại lệ. Còn lại là hai bên các bạn thấy đi là hầu như đóng cửa hết. Và khả năng chỉ một số ít trong các cửa hàng này là có chủ đã quay lại thôi, còn đâu là họ vẫn đóng từ khi chiến tranh xảy ra. Kẻ quán ăn, quán pizza kia tất cả đóng cửa. Có một sự tĩnh lặng, có một cái gì đó chung là khó tả. Để cho các bạn xem một chút quang cảnh của thành phố Kharkiv về buổi đêm, chưa hẳn là đêm nhưng mà buổi tối muộn. Còn mình đi vào ban đêm như này, chúng ở đây không biết phải thế nào, chắc là mình nghĩ là người Ukraine cũng không đến nỗi nào. Đây có một anh lính đang không biết là đang chờ xe hay chờ ai đó. Chung là Ukraine cũng là một nước khá an toàn, đặc biệt trong là tình trạng hiện tại bây giờ chắc là họ cũng không nỡ lòng nào tấn công một người lạ. Thế nên là đi lại có thể thoải mái, cảm thấy an toàn chứ không có gì hết. Attention, air raid alert. Proceed to the nearest shelter. Don't be careless.
Your overconfidence is your weakness. Bây giờ là vừa qua 12 giờ đêm một chút, vừa nằm ngủ được một chút, vừa nằm được chợp mắt một chút thì cái ép báo động của nó lại vang lên. Và bạn thấy bên ngoài là cái còi báo động nó cũng kêu inh ỏi lên rồi. Nhưng bây giờ thì chẳng cách nào khác cả, chỉ còn biết ngồi đây thôi, chứ còn ở đây làm gì có hầm mà đi trú, đúng không? Chắc ở đâu đó lại đang có bắn phá. Cả hai app lại có thông báo cảnh báo và bây giờ là 0 giờ 4 phút. Thôi chắc kệ, cứ nằm yên đi thôi, còn đâu muốn đâu thì đến.